Chào em, anh đến hơi muộn. Đây là con gái em. Ôi, anh đi hẹn hò mà anh có nghĩ là con gái đi á? Ờ thì có mỗi hai bố con thì làm thế nào? Em nói thật nhé, con gái anh bẩn thỉu nhà quê này mà anh cũng vẫn đi được. Nhìn thế này mà em bảo bẩn thỉu nhà quê à? Ôi, bốc mùi lắm anh ơi. Đã thế, không hẹn hò gì nữa. Buông tay ra. Cô nghĩ người như cô xứng đáng với tôi à? Làm gì? Động bẩn hết cả xe rồi. Này, cái cô kia. Con tôi làm gì mà cô đẩy nó như thế? Ăn mặc thì bẩn thỉu, đây bụi bẩn hết xe thôi rồi. Này xe cô thì sạch lắm đấy à? Hả? Hơn cái đồ nhà quê, trông mặc bẩn thỉu. Này nhá, cô bảo anh nhà quê hả? Tôi bảo anh đấy. Thấy sao? Ăn mặc thì bẩn thỉu. I want something.
Kiểu bé xinh quá. Chúc mừng năm mới đi xì con nha. Cảm ơn cô đi con. Cảm ơn cô. Lần sau đừng có ăn trộm nha. Cầm đây. Bye con. Bye con. Cái bẩn thỉu nhà quê này. Chạm mọi người đạm bẩn hết rồi. Muốn ăn cái gì? Này, ăn đi. Con, không ăn những thứ đấy. Đi theo bố, bố sẽ mua cho con nhiều hơn. Cô này, sao cô vứt rác ở đây? Ở đây, đằng này chả lao công vứt rác ở đây.